Trong những vùng đất hoang dã nhất của hành tinh chúng ta, từ sâu thẳm lạnh giá của đại dương, những thảo nguyên mênh mông cháy bỏng, có những sinh vật đã tiến hóa để trở thành những kẻ thống trị tuyệt đối. Chúng là đỉnh cao của hàng triệu năm chọn lọc tự nhiên, những cỗ máy săn mới được mai rũa đến mức hoàn hảo. Mọi chuyển động, mọi giác quan, mọi chiến thuật của chúng đều là một minh chứng cho cuộc đấu tranh sinh tồn không ngừng nghỉ, một bản giao hưởng của sức mạnh, sự thông minh và bản năng nguyên thủy. Hôm nay, hãy bước vào cuộc hành trình để cảm nhận sự hiện diện đầy uy lực của chúng. Cuộc hành trình bắt đầu ngay bây giờ. Ở đây, trong vùng nước trong xanh nhưng đầy hiểm nguy, một bóng hình khổng lồ lướt đi một cách dễ dàng. Một kẻ săn mồi từ thời tiền sử, gần như không thay đổi. Cơ thể ngư lôi cho phép nó tăng tốc đột ngột tới 50 km/h như một mũi tên sống. Hàng ngàn lộ cảm biến điện trường giúp nó cảm nhận nhịp tim và chuyển động cơ bắp của con mồi. Nó tấn công từ bên dưới, lưng xám hòa đáy biển, bụng trắng hòa ánh mặt trời. Khi thời cơ đến, nó lao lên từ vực thẳm với sức mạnh khủng khiếp. Một cú va chạm có thể hất tung hai cẩu nặng hàng trăm kg lên không trung. Lục cần thuộc hàng mạnh nhất, răng cưa sắc bén liên tục được thầy mời. Trong khoảnh khắc cuối cùng, con mồi chỉ kịp thấy bóng tối và hàm răng chết chóc. Ở đây, bạn không chỉ là kẻ xâm nhập, bạn là một phần của chuỗi thức ăn. Dọc những bờ sông bùn lầy và cửa sông ấm áp của châu Á, châu Úc, một loài bò sát cổ đại ngụ trị. Cá sấu nước man, di tích sống từ thời khủng long. Đức trưởng thành có thể dài hơn 6 mét, nặng hơn 1 tấn. Phần lớn thời gian nó vô hình, trông không khác gì một khúc gỗ trồi. Nó kiên nhẫn đến vô hạn, tiết kiệm năng lượng cho cú tấn công quyết định, cho con mới tiến đến mép nước. Rồi sự tĩnh lặng vỗ tung bởi một vụ nổ sức mạnh đáng kinh ngạc. Cú đốp này để giữ chặt, không cho trốn thoát. Kỹ thuật vòng xoáy tự thần, kéo xuống nước, xoay tròn dữ dội. Nó là mối đe dọa kép, dưới nước và trên cạn. Sức mạnh bất ngờ khiến nó thuộc hàng đáng sợ nhất hành tinh. Trên thảo nguyên châu Phi, trật tự xã hội do sư tử, loài mèo lớn duy nhất sống theo bay, chi phối. Sức mạnh của chúng nằm ở sự phối hợp nhịp nhàng và chiến lược tinh vi. Những con cái lặng lẽ vào vị trí, tạo vòng vây quanh con mồi. Giao tiếp tinh tế, một cái liếc, một cái vây tai. Một nhóm cố ý lộ mình để đẩy đàn về bẫy. Mục tiêu là kẻ yếu, non nớt hoặc bị tách khỏi đàn. Mỗi con có vai trò, ghi chặt, can cổ họng hoặc cần mõm. Con được bảo vệ lãnh thổ và tham gia khi con mới đặc biệt lớn. Đây là biểu tượng của quyền lực, của cá nhân và của một tập thể thống nhất. Ẩn mình trong rừng rậm rạp và đồng cỏ cao ngút của châu Á, một bóng vẫn di chuyển trong im lặng. Bộ lông vẫn là công cụ sinh tồn, hòa vào vết nắng và bóng râm, khiến nó gần như vô hình. Nó di chuyển chậm rãi, đặt từng bàn chân để không gây tiếng động. Khai thác mọi vật che chắn để áp sát con mồi. Khi còn trong vòng 20 mét, cuộc tấn công bắt đầu. Một cú nhảy mạnh mẽ kết liễu khoảng cách trong chớp mắt. Với mồi nhơ, cần gáy, với mồi lớn, kẹp cổ họng đến khi ngắt. Tất cả kết thúc chỉ trong vài giây, sức mạnh thô sơ và khả năng ẩn nấp như ma thuật. Hổ Bengal, một trong những sát thủ hiệu quả và đáng sợ nhất trên cạn. Tại vùng Bắc Cực băng giá, gấu trắng, động vật ăn thịt trên cân lớn nhất, thống trị cảnh quan. Cơ thể có thể nặng tới 800 kg, bao bọc bởi mỗ dày và 2 lớp lông. Chiến lược, nằm chờ ở lỗ thỏ 2 cẩu, đôi khi hàng giờ trong bão tuyết. Khứu giác tinh vi giúp phát hiện mục tiêu từ gần 2 km. Khi 2 cậu trồi lên thỏ, đòn tấn công chớp nhoáng, hàm răng và chân trước đủ sức kéo mới nặng hàng trăm ký. Nó tận dụng mọi gỗ băng để ngụy trang rồi tăng tốc quyết định. Bộ lông trắng và bàn chân như giày đi tuyệt giúp di chuyển êm trên băng. Trong vương quốc này, gấu trắng là vị vua không thể tranh cãi. Trên vài đảo heo lánh Indonesia rộng Komodo, thân lẫn lộn nhất, vẫn bước đi như sinh vật tiến sử. Vũ khí của nó không phải tốc độ, mà là vết cần chứa nọc độc và vi khuẩn. Giai đoạn 1. Phục kích. Nam cho hàng giờ. Một cú cần duy nhất gây vết rách sâu, khởi đầu cái chết từ từ. Nọc độc làm máu không đông, hạ huyết áp, gây sốc, vi khuẩn gây nhiễm trùng huyết. Con mới có thể chạy thoát, nhưng đã bị đánh dấu bởi cái chết. Nó lần theo mùi máu bằng lưỡi chê đôi, không cần vội. Quá trình có thể kéo dài nhiều giờ đến nhiều ngày, cho đến khi con mới gục ngã. Phục kích, vũ khí sinh hóa và sự kiên nhẫn tàn nhẫn, khiến nó đáng sợ bậc nhất. Trên mỗi đại dương, từ vùng cực băng giá đến biển nhiệt đới, orca đứng ở đỉnh chuỗi thức ăn. Thực chất là cá heo lớn nhất, thống trị nhờ trí tuệ và xã hội phức tạp. Chúng giao tiếp bằng click, huýt và tiếng gọi, phối hợp tấn công chính xác. Cả đàn bao vây, dọn cá thành bóng, thấy phiên dùng đuôi quạt và ăn. Kỹ thuật tạo sóng đòi hỏi phối hợp, căn thời gian và hiểu biết vật lý. Chúng thậm chí săn cá mập trắng và cá voi con, làm việc nhóm để tách và vây hãm.
Trí tuệ, teamwork và chiến thuật đa dạng khiến Orca hầu như không có kẻ thù tự nhiên, những bộ óc chiến lược của đại dương. Trong rừng rậm và lãnh nguyên bạc bán cầu, tiếng hú sói xám nhạc về sức mạnh đoàn kết. Một gia đình do cấp đầu đàn dẫn dắt, đơn vị săn mới có thể hạ gục con mồi lớn hơn nhiều. Chúng chạy kèm đàn để quan sát, tìm kẻ yếu, già, bệnh hay non nớt, chiến lược tiết kiệm năng lượng. Khi mục tiêu đã chọn, bẫy luân phiên dẫn đầu, giữ nhịp độ khiến con mồi kiệt sức. Một số dẫn đầu đội hướng, số khác đánh hai sườn, phía sau, giao tiếp bằng tư thế và âm thanh tinh tế. Cuối cùng, vòng vây khép lại. Tiếng hú chiến thắng là ban giao hưởng của một gia đình, sức mạnh lớn hơn tổng từng cá thể. Chúng ta vừa bước vào trung tâm của quyền lực nguyên thủy, từ cú đớp bất ngờ của cá sấu đến trí tuệ chiến lược của Orca, sự kiên nhẫn băng giá của gấu Bắc Cực và hợp tác chết người của bầy sói. Mỗi sinh vật là kiệt tác tiến hóa, không phải cỗ máy giết chóc vô cảm, mà là mắt xích duy trì cân bằng hệ sinh thái. Nỗi sợ nguyên thủy ấy là sự tôn trọng, lời nhắc về vị trí của chúng ta trong tự nhiên. Hiểu để ngưỡng mộ và bảo vệ, bởi gìn giữ chúng và môi trường sống của chúng là gìn giữ vẻ đẹp và cân bằng của hành tinh. Chúng là những vị vua, những chiến lược giả, những sát thủ thầm lặng. Thế giới sẽ nghèo nàn biết bao nếu thiếu vắng sự uy nghi của chúng.